Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm món bánh rán Doraemon với một công thức mới, có sự phối hợp của bột cacao nè và đường đen để mình làm ăn thử coi cái hương vị của nó có ngon không ha các bạn. Và đây là tất cả những nguyên liệu mà mình đã chuẩn bị. Đầu tiên là 150g bột mì, rồi 60g đường đen, 10g bột cacao, 30g bột sữa, 1 muỗng cà phê mật ong, 60ml sữa tươi không đường, 1/3 muỗng bột nở và cuối cùng là 3 quả trứng gà. Bây giờ mình sẽ tiến hành đi pha bột ha các bạn. Mình đập vô trong tô hết 3 quả trứng gà luôn. Sau đó cho toàn bộ đường với mật ong vào và khuấy đều lên cho nó tan nhé. Tới phần bột thì mình sẽ trộn đều bột mì với bột nở, bột cacao và bột sữa lại với nhau. Rồi sau đó mình cho bột vào một cái rây như thế này. Mình rây từng ít một ha các bạn. Tại vì bột cacao nó hay bị gión cục á, cho nên là mình mới rây bột. Chứ bình thường thì cũng không cần phải qua bước này đâu ha các bạn. Mình rây bột là mình mong muốn cho bột nó mịn hơn, không có bị gión cục. Thứ hai nữa là loại bỏ những cái tạp chất thô. Nhưng mà bây giờ những cái công ty làm bột thì họ gia công rất là tốt, cho nên là hiếm khi mà gặp tạp chất thô lắm ha. Rồi mình trộn đều bột lên và làm như vậy cho đến khi nào hết bột thì thôi ha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ cho sữa vào. Mình cho từ từ rồi quan sát thử coi cái độ loãng, cái độ sánh của nó như vậy là được chưa. Nếu mà mình thấy nó chảy như thế này là được rồi đó các bạn. Rồi bọc kín lại và mình để vào trong ngăn mát tủ lạnh khoảng nửa tiếng để cho bột nó nghỉ ha. Trong lúc mình chờ bột nghỉ thì mình cũng chuẩn bị phần nhân bánh luôn các bạn. Mình có mua được một trái sầu riêng, ngon lắm luôn nè các bạn. Trời ơi. Trời ơi, thịt của nó vàng thơm quá trời quá đất. Mình sẽ làm thử bánh rán nhân sầu riêng để ăn coi nó có ngon không ha các bạn. Phần nhân bánh thì mình sử dụng là 250g thịt sầu riêng, rồi 30g đường cát vàng, 30g bột năng hoặc là bột ấp cũng được ha các bạn. Cuối cùng là 30ml sữa tươi. Mình cho sữa, cho đường với bột năng vào trong nồi, khuấy cho nó tan trước. Rồi sau đó mình mới cho thịt sầu riêng vào sau ha các bạn. Mình xên nhân bánh ở trên lửa nhỏ thôi. Xên đến khi nào mà nó đặc lại và nó vừa ý mình thì mình ngừng. Bạn thích nó đặc hơn thì xên lâu hơn, còn mình thì thích như vậy nè. Bột thì nãy giờ nó đã được nghỉ ngơi xong rồi. Đó, bây giờ mình sẽ bắt đầu tiến hành đổ bánh nha các bạn. Đầu tiên thì mình sẽ phết mỏng một lớp dầu ăn lên. Nhưng mà sau đó các bạn nhớ dùng khăn giấy để lau hết phần dầu thừa ha. Không biết cái đầu tiên có nên cơm nên cháo gì không nữa. Thường thì cái đầu tiên nó sẽ rất là xấu á các bạn. Mình thấy bề mặt của nó nổi nhiều bong bóng khí như thế này thì mình sẽ chở mặt. Wow, cái mặt láng mịn đẹp quá trời luôn á các bạn. Cái đầu tiên mà nó đẹp như vậy là thấy im rồi ha. Không biết mấy cái sau thì như thế nào. Mặt đầu tiên thì khoảng 1 phút 30 giây là nó chín. Còn mặt thứ hai thì
40 giây ha. Cái bánh này thì cũng tạm được thôi các bạn, tại vì nó có những cái vết loang li ti ở phía trên nè, do mình lau dầu chưa có hết á, hoặc là do chảo nó quá nóng. Các bạn xem nè, trời ơi cái màu bánh sô-cô-la lên đẹp quá trời luôn ha. Bây giờ mình trét nhân sầu riêng vô. Quến vô một cục thiệt là bự luôn. Rồi lấy miếng khác úp lên, đè xuống, nhấn nó xuống. Nhìn cũng hấp dẫn dữ dằn ha các bạn. Bây giờ mình sẽ ăn thử để coi nó như thế nào ha các bạn. Cũng chưa làm cái món này bao giờ hết. Có con trái sầu riêng rồi còn ngồi sáng tạo biết làm gì. Nói chung bây giờ sầu riêng là tràn ngập luôn các bạn ơi. Mình cắn một phát thử nha. Các bạn coi nè, bánh rất là xốp và nó có rất là nhiều rễ tre bên trong luôn các bạn. Vỏ bánh thì thơm mùi cacao, còn cái nhân thì thơm mùi sầu riêng. Hai thứ nó hòa quyện lại, ăn cực kỳ béo luôn các bạn ơi. Béo thì thôi rồi đó, sầu riêng mà. Có nhiều bạn nói là làm bánh Doraemon thì phải làm với nhân đậu đỏ mới đúng. Các bạn nói đúng các bạn, tại vì nhân đậu đỏ là cái nhân bánh truyền thống rồi, nó giống như là một cái đặc trưng rồi. Nhưng mà ngày nay thì người ta ăn bánh Doraemon với rất là nhiều nhân khác nhau các bạn. Thậm chí là rưới mật ong hoặc là phết bơ lên thôi, ăn như là ăn bánh mì sandwich vậy đó. Thì cũng rất là ngon các bạn. Hôm nay thì mình cũng làm với một cái nhân là nhân sầu riêng. Nó cũng lạ quơ lạ quắc luôn. Mình làm ăn để coi thử nó như thế nào ha. Và nó rất là ngon các bạn, béo béo, thơm thơm. Sắp tới Trung thu rồi, các bạn làm thử cái món bánh này ăn chơi ha. Rất là nhanh và cũng phù hợp cho cái ngày đó nữa. Mình chúc các bạn là sẽ thành công ha. Bye bye.